nè, ché mặc áo cho, mặc áo giống chè ché rồi đi bán kem, mặc đồng phục ha, mặc đồng phục đi bán đồ. Che mặc áo cho em. Rồi hai chị em mặc đồng phục đi bán đồ ha, một người bán kem, một người bán bánh nha. Có cái lỗ tập dài. Rồi bán kem ăn đi. Rồi lấy đồ đựng kem cho tôi ăn đi. Bán kem ăn đi cô ơi. Bán kem. À, lấy ly kem ăn đi. Rồi, cảm ơn nhiều tiền. Rồi, sinh nhật có bánh có bông luôn. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah. Sinh nhật ai? Oh, sinh nhật nổi, tặng nổi cái kem. Ăn đi.